Tú à? Xin chào mọi người, em tên là Nguyễn Thanh Tú, em sinh năm 2006, quê ở Đồng Nai. Hôm nay bất ngờ qua thăm học sinh của mình ấy, thì học sinh lại bảo là em có làm gì sai không? Chắc là không nghĩ anh qua để thăm em đúng không? Dạ, em cứ sợ đây em làm gì sai, trường mét về trung tâm. Và ở Việt Nam là anh em mình chưa gặp nhau lần nào đấy nhá. Có mấy lần vào Sài Gòn để sắp xếp gặp nhưng mà em ấy toàn về quê thôi. Và đây là lần đầu tiên mình được gặp học sinh của mình, một điều rất là vui, rất là cảm ơn em. Chưa gặp lần nào cả mà đã tin tưởng, dám đặt niềm tin cho anh để đăng ký đi du học bên công ty của anh rồi, rất là tuyệt vời. Trong quá trình học có gì khó khăn đối với em không? Hiện tại thì em cũng dần quen với cuộc sống ở bên Nhật rồi. Ở trường Chi thì các thầy cô khá là uy tín cũng như là dạy cũng khá là dễ hiểu. Hồ sơ thủ tục thì trường sẽ hỗ trợ mình đầy đủ hết. Tìm nhà cũng như tìm việc làm thêm thì bên trường cũng sẽ giới thiệu cho mình. Các bạn du học sinh sắp qua nếu mà chưa có ý định chọn trường thì trường Chi sẽ là một lựa chọn vô cùng đúng đắn cho các bạn. Hôm nay anh cũng cập dập ấy, cho nên là có món quà nhỏ thôi. Tặng em. Dạ, em cảm ơn anh. Và chúc cho Tú ở lại Nhật Bản học tập tốt, có tương lai rộng mở ở bên Nhật Bản.